Ra đây. Nào trước đi. Như nào ra đây. Nào đi đây, đi. Gần thôi con, chạy xung quanh mọi người thôi, làm thì sao? Thôi như này của em, con nhìn cái gì này? Không chơi này đâu. Súng thật này. Ai gọi đây này? Đấy, sắp tới rồi sẽ mua, bây giờ bố nó về cày tiền đã thì mua. Chân đi còn chưa vững. Lẽ dập mạnh. Còn lâu, bà đúng rồi, không phải đứa nào thế đâu. Thẳng ấy con đi đi. Rồi đi đưa cho em đi. Con làm mấy đây? Ừ. Thích chơi không? Thích chơi không? Hôm nào cho chơi, hôm nay không cho chơi. Hôm nay chơi đủ rồi. Nhiên ra đây. Hệ đó cho nó chơi. Chậm thôi, chậm thôi. Rồi nhanh anh đưa em bắn. Rồi đi thằng này. Nắng lên ấm bây giờ mưa chẳng ấy đâu. Không mưa mấy. Thời tiết này đi mình thích này, nắng quá không đi được. Hôm qua cho bọn này đi công viên Thủy Lệ, ông bà nhà cứ suốt ngày mưa, có mưa đâu. Đã đi được một tí nữa về, bảo còn chưa đi được mấy. Hai đứa mà chưa đi được mấy. Lần sau, tôi bảo lần sau bắt sang đi nha, con xem khi con chưa cao cổ. Đừng sợ. Mũ bóp ra rồi. Đây. Đấy đi túc tắc đi cho nó vui này. Dạ. Nhưng mà vội. Nó chạy rồi.